quá, con kia ngày nào cũng bằng mua. Mất buổi sáng á. Ở đây bán mía cho nó hơn 2 cây rồi. Mất buổi sáng. Làm đi làm được.
Phải gọi Khải đến đây để nói về chuyện hôm trước của Huyền mới được. Alo Khải à, tôi muốn gặp anh một chút để bàn một số câu chuyện ấy. Tôi ngồi ở quán cũ nhé, tôi đang ngồi trên tầng 2. Em đi luôn nhé.
Không biết là hôm nay chú gọi tôi đến tên có chuyện gì vậy? Nên tôi gọi đến đây không phải vì công việc mà là vì Huyền. Không biết gần đây Huyền gặp chuyện gì không? Không, tại vì mấy ngày hôm nay tôi cũng không qua chỗ cô ấy. Có chuyện gì thì xảy ra với cô ấy vậy? Huyền bị một người đàn ông lạ mặt đến dọa và đuổi đi. Sao như vậy nhỉ? Từ trước bây giờ cô là người hiền lành và tử tế. Tôi nghĩ là chắc có sự hiểu lầm gì ở đây thôi. Tôi đã điều tra rồi và tôi đã bắt được anh ta. À vậy à? Anh ta tên là Dũng. Nhưng thực chất thì có một người đằng sau thuê anh ta làm việc đó. Hiện tại tôi đang tìm hiểu thêm. Nhưng mà thực sự tôi cũng không biết là ai là người đứng sau chuyện này nhỉ? Thực sự thì rất là khó, bởi vì là Huyền là người mới đến thị trấn này và bản tính cô ấy thì anh biết rồi đấy. Thực ra cô ấy rất hiền lành. Nhưng trong thời gian gần đây tôi đã hỏi Huyền rồi. Huyền có gặp một người phụ nữ, và đó chính là vợ anh. Vậy à? Tôi cho người điều tra và chính Tiên Dũng có nói với tôi rằng hắn được một người phụ nữ lạ mặt thuê. Thực ra thì cái việc vợ tôi đến đấy thì tôi cũng không biết. Vậy thì Huyền có kể chuyện với anh là vợ tôi đã nói gì với cô ấy không? Tôi đã hỏi Huyền, Huyền nói với tôi rằng vợ anh đến đe dọa cô ấy và còn hất cốc nước vào mặt cô ấy nữa. Tại sao vợ tôi lại làm điều đấy được nhỉ? Tôi không biết về chuyện này. Theo tôi nghĩ là vì anh đến nhà Huyền và vợ anh đã bắt gặp được điều đấy, cho nên vợ anh đã đến để dằn mặt Huyền. Có thể là như vậy. Tôi không dám ký chủ cho vợ anh là người đứng sau thuê tên Dũng, nhưng những việc cô ấy làm với Huyền là tôi không thể chấp nhận được. Nhưng tôi mong anh về bảo lại vợ anh về những hành động của mình. Nếu còn lần nữa tôi sẽ không để yên đâu. Về vấn đề đấy tôi sẽ về tôi nói chuyện với vợ tôi. Anh yên tâm. Nhưng thực sự là tôi không nghĩ là vợ tôi lại có thể có những cái hành động cư xử quá đáng như vậy. Chúng tôi sẽ về sẽ nói chuyện với nhau. Anh yên tâm. Tôi mong là anh sẽ có cái nhìn đúng đắn về vợ của mình. Tôi không dám khẳng định người đứng sau để thuê tên Dũng là vợ anh, nhưng tôi sẽ cho người điều tra thêm. Nếu như đúng là vợ anh đứng sau việc đó, tôi sẽ không để yên. Tôi mong anh về bảo lại cô ấy. Còn nếu như anh cứ để trường hợp này xảy ra tiếp diễn nữa, tôi nghĩ hợp đồng chúng ta nên dừng lại. Tôi mong anh hiểu. Anh Tú này, thực sự ấy, việc đầu tiên là tôi vẫn có lời cảm ơn đến anh. Cảm ơn đến anh trong thời gian qua đã cũng luôn quan tâm và chăm sóc Huyền. Còn về cái vấn đề của vợ tôi, nếu mà trường hợp nếu mà việc đấy đúng là do cô ấy làm, tôi sẽ có biện pháp xử lý. Khải này, sau sự việc này tôi nghĩ anh không nên đến chỗ của Huyền nữa, bởi vì nếu anh không đến chỗ của Huyền thì chắc chắn vợ anh sẽ không làm gì để hại đến Huyền đâu. Được rồi. Vấn đề đấy tôi sẽ lưu ý. Có lẽ là một phần cũng là do tôi đã làm ảnh hưởng đến cuộc sống của cô ấy. Cuộc sống của Huyền đang rất tốt. Tôi mong anh để cô ấy được bình yên. Anh yên tâm đi, tôi biết mình sẽ phải làm gì. Đấy, chiều hôm nay thì tôi muốn nói với anh, tôi đã nói hết rồi. Cảm ơn anh đến và lắng nghe tôi nói. Tôi mong là anh sẽ suy nghĩ về những gì tôi đã bảo với anh. Tôi sẽ lưu ý về vấn đề đấy, anh yên tâm. Được rồi, xong việc rồi, tôi xin phép tôi về đấy. Chào anh. Tại sao vợ mình lại cư xử như vậy? Mình không ngờ cô ấy lại đối xử với Huyền như vậy. Có lẽ nào cô ấy là người đứng sau chuyện này không? Không biết cô ấy có phải là người đã thuê Dũng đến để đe dọa Huyền không nhỉ?
thì mình sẽ về nói chuyện trực tiếp với cô ấy xem. Nếu trường hợp mà đúng là cô ấy đứng sau chuyện này, mình cũng không để cho cô ấy yên được đâu. Mình không ngờ mọi chuyện lại xảy ra như vậy. Nguyên nhân cũng là do mình. Chính vì mình nên là vợ mình mới có những cái hành động cư xử không đúng với Huyền như vậy. Từ giờ trở đi mình sẽ không đến làm phiền cô ấy nữa. Thế làm gì đấy? Dạ, tôi đang cuốc cái vườn này để trồng mì á anh Tú ạ. Anh vừa đi làm về ạ? Tôi đi làm thì tiện có đây chơi với Huyền luôn. À vậy ạ. Thì tôi giúp một tay nhé. Tôi đang rảnh. Vâng. Hôm nay tôi đi thu hoạch mía ấy. Thế là tôi có lấy ít ngọn về để trồng ở chỗ này. Để mai kia còn có mía ăn. Mình làm sạch quá rồi. Còn một tí này nữa là xong rồi đi đánh luống đúng không? Thế để tôi giúp Huyền một tay nhé. Vâng. Thế để tôi đi lấy thêm một cái cuốc nữa. Đây rồi. Đây anh có cầm không?
Bây giờ mình đánh luống để trồng ấy chú ạ. Thì trồng nhiều thế cơ à? Không ạ, mía thì cũng có ít thôi ạ, chắc chỉ tầm 2 hàng mía thôi. Mà tiện thì tôi dọn sạch luôn để mai tôi làm một cái giàn ở đây để tôi trồng su su này hoặc là bầu bí chẳng hạn đấy. Vâng. Được rồi, để mai tôi làm được xong tôi lại đi giúp Huyền nhé. Vâng ạ. Bây giờ mình trồng dọc như này đi. Em tôi cuốc ở đây này nhá. Đây có vẻ tốt quá nhỉ? Vâng. Mình Đất này tốt đấy. Tròn thì tốt đó. Thế này tôi cũng định làm một vườn rau ở chỗ này nữa. Vâng. Mình có thời gian mình tận dụng hết cái có thể này. Vâng. Hiền này. Dạ. Cái quế này có vẻ hơi vướng ấy. Mình khả năng mình đánh ở chỗ khác để trồng dễ. Mình làm trồng mía hơn. Vâng. Cái cây này là chủ nhà trồng ạ. Vâng. Thế mình phải đánh gọn cho chỗ nó. này cũng hơi hướng thật, có khi là mình đánh cây này sang bên này. Thì mai này mía mọc lên sẽ không bị cớm. Thế để tôi đánh nhá. Thế để tôi cuốc cái này cho. Dạ. Thế để Huyền cuốc ở đây nhá. Rồi. Để mình trồng ra ngoài này. Rồi. Chắc đổ vào đây Huyền ạ. Để tôi đi lấy mía nhé. Vâng.
Tú chắc chưa trồng mía bao giờ đâu nhỉ? Đây là lần đầu của tôi đấy. Vậy nhá, tí nữa anh Tú để ý nhìn nhá. Đây này, ở những cái đốt mía nó có cái mắt này. Cái mắt này mai này nó sẽ mọc lên cây. Thì là mình sẽ trồng ngang ra như này. Ngang cái mắt ra như này thì nó sẽ nảy mầm lên. Vâng. Thế rồi. Như thế này là được cái đây này anh này. Đấy. Đúng rồi đấy anh Tú ạ. Đúng rồi. Đây. Thế xong một hàng thôi nhỉ? Vâng, mình vùi luôn thôi. Đất của Huyền tốt quá. Vâng. Đất có nhiều giun. Rất nhiều giun thì gà cũng đang đi tìm ăn. Này. Tôi thả gà ra để cho nó đi tìm giun dế nó ăn này. Thì lớn nhanh lắm đấy. Vâng. Gà cũng lớn rất nhanh và khỏe mạnh. Ở đây mình tận dụng được nhiều thứ quá. Vâng. May quá là bác chủ nhà cũng tốt bụng nên là cũng cho tôi thoải mái sử dụng. Vâng. Cúc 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 cúc. Ăn giun đi. Mía này mình cũng không cần lấp nhiều đất đâu anh Tú ạ. Vâng, chỉ cần một lớp đất mỏng thôi. Mía này cũng dễ sống ha. Vâng, dễ trồng lắm ạ. Này, ăn giun đi này. Cái là gà của Huyền lớn nhanh thật đấy. Vâng. Còn một phần nữa chắc là nó đi lên trên đồi kiếm ăn rồi. Đấy, ăn giun đi. Cái giếng của nhà Huyền trong mà mát thật đấy. Vâng. Giếng này thoải mái nước, cũng sinh hoạt.
Vâng. Tôi ước là tôi có giếng nhưng mà không đào được bởi dùng nước máy đấy. Thế ạ. Phiên chợ sau tôi định là mua đoạn ống mềm ấy ạ. Vâng, một đoạn dài để tôi nối từ bể ra đây để tôi tưới rau cho tiện. Đúng rồi, như vậy mình sẽ mất công mất sức hơn. Vâng, đỡ phải xách xô ạ. Tưới khoai lang này. Xong là tôi còn làm thêm một vườn su su ở đây nữa. Như vậy thì mình sẽ đỡ phải xách nước mệt. Vâng. Chỗ này được mấy tán cây dẫn mát thật đấy. Vâng. Tôi cũng thích nơi ở này lắm. Mát mẻ, cây cối nhiều. Xong rồi đất cũng rộng nữa. Tha hồ mà trồng trọt chăn nuôi. Ở đây mình phải được hòa mình với thiên nhiên. Bác chủ nhà ở đây cũng tốt bụng lắm ạ. Vâng. Tôi về đây ở bác ấy cũng không lấy tôi 2 tháng tiền nhà. Vâng. Bác ấy tốt bụng lắm. Thỉnh thoảng còn có đồ ăn gì còn cho tôi nữa. Người là người tốt. Thế là đi đâu gặp người tốt bây giờ này. Cây tưới ra cả cây quế này nữa. Anh Tú đi về rửa tay đi. Tôi cất đồ vào. Cái này cứ để đây để mai tôi trồng tiếp anh chị ạ. Giày của anh Tú bẩn hết rồi. Sao đâu Huyền ạ? Để về nhà tôi vệ sinh lại là được. Anh Tú vội đi rửa cái chân đã. Được rồi. Mà anh Tú ngồi đây đợi tôi để tôi vào tôi lấy mía nhé. Hôm nay tôi có để lại mấy cái đoạn mía để mang về ăn cho mát đấy. Thì tôi lấy ra hai đứa mình ăn. Hôm nay tôi đi bán mía để lại mấy khúc để ăn. Huyền mua được nhiều mía không? Dạ cũng được nhiều ạ. Đầy một quẩy tấu ạ. Anh Tú cầm đây. Anh Tú ăn đi. Cảm ơn Huyền nhé, Huyền ăn đi. Miếng ngọt lắm Huyền ạ. Miến này, Huyền thích ăn miến này lắm vì là nó mềm dễ ăn nhỉ. Cũng lâu lắm mà tôi mới đi ăn miến lại. Cảm ơn Huyền này. Dạ. Nay tôi đã có cuộc gặp riêng với Khải rồi. Vậy à?
Tôi nói chuyện với Khải về việc vợ của Khải đã đến đây làm phiền Huyền ấy. Tôi đã nói anh ta về dạy bảo lại vợ. Tôi nghĩ là anh ta sẽ hiểu. Vâng. Sau khi tôi nói về việc vợ anh ta đến đây làm phiền Huyền, anh ta rất là ngạc nhiên. Và chính anh ta cũng không biết rằng vợ anh ta đến đây để làm hại Huyền đâu. Vâng. Tôi nghĩ là anh ấy cũng không biết thật. Tôi đã nói chuyện và khuyên Khải rồi. Vâng. Anh ta cũng đã đồng ý là sẽ không đến đây làm phiền Huyền nữa, để tránh gây sự hiểu nhầm cho vợ anh ta. Vâng. Tôi cũng mong là anh Khải sẽ không đến đây gặp tôi nữa. Cũng chính vì là anh ấy thường xuyên đến đây nên là mới dẫn đến sự hiểu lầm như vậy. Tôi cũng mong là sau chuyện này anh ấy sẽ không đến đây nữa. Mong rằng sau thời gian này, cuộc sống của Huyền sẽ trở lại bình thường. Vâng. Cảm ơn anh Tú rất nhiều. Không có gì đâu nhỉ? Anh Tú ăn mía đi. Tôi về luôn đây Huyền ạ. Vâng. Anh Tú về nhé. Để mai rảnh tôi lại đi với chơi với Huyền nhé. Vâng ạ. Cảm ơn anh Tú nhé. Anh Tú đi cẩn thận nhé. Tôi về. Cái mai cái sắp nở đấy mẹ nhỉ? Ừ, cũng sắp nở rồi, khi nào gần Tết là nó mở nở đấy con ạ. Nhanh thật đấy mẹ. Thôi, con đi vào đi. Dạ vâng. Mẹ xong rồi. Hôm nay đi làm được sớm nhỉ? Dạ vâng, nay có xong việc sớm nhỉ? Uống nước đi. Anh phải tắm rửa với mẹ thôi. Dạ vâng.
Không hề nữa. Mẹ, hôm nay có cuộc nói chuyện riêng với Khải rồi mẹ. À thế. Vâng. Thật sự thì anh ta cũng không biết được là vợ anh ta đã đến để dọn nhà Huyền đâu. Sau khi con nói thì anh ta rất là ngạc nhiên. Thế nhưng mà con nói rõ với tất cả cái gì? Vâng, con nói tất cả với anh ta rồi. Nghĩa là anh ta đã hiểu. Và anh ta nói là sẽ không để chuyện này tái diễn nữa. Nếu mà tái diễn thì con sẽ dừng hợp đồng với anh ta. Thì con cố gắng con nói chuyện làm sao mà để cho anh ta về dạy bảo vợ mình, để đừng để cho Huyền quá khổ đau thêm nữa. Bởi vì là Huyền dù sao đây nữa thì Huyền cũng là một thân của mình, từ ở nơi khác đến không có người thân ở đây, cũng may mà có mẹ con mình chứ không biết Huyền sẽ như thế nào với con ạ. Mà con ơi, thế cái chuyện mà hôm vừa rồi đã lấy anh Dũng ấy, thì đã tìm được người đằng sau của anh Dũng chưa hả con? Dạ, con đang cho anh Tùng điều tra thêm mẹ. Có nghĩa là nếu như có thông tin ấy, thì anh ta sẽ báo với mình ngay. Thế còn cái việc của anh Khải ấy, thì con phải nói rõ để cho anh ấy có nghĩa là nên quên Huyền đi, bởi vì Huyền đã muốn quên anh ta từ rất lâu rồi, nhưng mà anh ta cứ để làm như thế thì Huyền càng đau khổ hơn. Mà lại như thế thì lúc nào cũng kiểu gợi nhớ cho Huyền về những kỷ niệm của cái quá khứ ấy, thì con cố gắng làm sao mà bảo anh Khải là đừng đến mà làm phiền Huyền nữa, hãy để cho cuộc sống của Huyền yên ả hơn con ạ. Dạ vâng, con đã nói rõ ràng rồi mẹ. Con mong anh ta hiểu. Thế thì mẹ cũng rất là yên tâm. Sau này đi làm về thì con có qua chỗ Huyền. Con vừa giúp cô ấy trồng mía. Hôm nay cô ấy đi thu mua mì tím, nên là cô ấy xin thêm được những cái ngọn mía để về trồng. Huyền công nhận cũng mẹ thấy nó là cái đứa rất là chịu khó. Nếu như người ta thì chỉ mua bán không thôi, nhưng mà đây Huyền còn biết cả xin là ngọn giống về để trồng. Thế đúng rồi, nếu mà trồng như thế thì sau này cũng có một thời gian sau thì mình lại có cái nguồn để mình đi thu mua, đỡ phải đi mua phần nào. Mình đi bán đỡ phải thu mua. Cô ấy từng ngày cải tạo cuộc sống rất tốt. Hôm nọ cô ấy còn trồng cả khoai lang và thêm hoa cảnh nữa mẹ. Thế thì bây giờ chắc là khung cảnh của Huyền đẹp lắm về nhà ấy. Dạ vâng. Hôm nào mẹ sẽ đến đây chơi thăm Huyền xem là tình hình cuộc sống như thế nào. Dạ vâng. Thế từ hôm bây giờ Huyền có nấu cơm bằng nồi cơm điện không hả con? Dạ có ạ, cô ấy đang nấu. Cô bảo là nồi nấu ngon lắm mẹ. Thế thì mẹ cũng vui, bởi vì dù sao đi chăng nữa có cái nồi cơm điện thì Huyền cũng đỡ vất vả hơn. Chứ bây giờ nấu cơm với phụ thì mẹ thấy vất vả quá. Dạ vâng. Để hôm nào rảnh con sẽ đưa mẹ ra đây chơi. Hôm nào nhá, hôm nào con thu xếp công việc để đưa mẹ để